Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay thì mình lại tiếp tục chia sẻ với các bạn cách làm bánh cuốn bằng chảo chống dính tại nhà với công thức và cách làm mới rất là dễ và đơn giản. Đặc biệt là bí quyết làm phần nhân bánh cuốn rất là ngon nha. Từng chiếc bánh cuốn bóng mượt dẻo dai, ngon như ngoài hàng. Bây giờ các bạn hãy vào bếp cùng mình nha. Đầu tiên thì mình sẽ đi pha bột nhé, vì cần có thời gian để ngâm bột. Thay vì thông thường phải mua và trộn hai loại bột gạo và bột năng, thì hôm nay mình sẽ sử dụng loại bột bánh cuốn pha sẵn đang được bày bán khá phổ biến ở ngoài siêu thị và các cửa hàng. Ở đây thì có ghi sẵn là tỷ lệ sử dụng bao nhiêu lượng nước rồi. Mình có để link bột bánh cuốn ở dưới phần mô tả để cho các bạn tham khảo nếu mà muốn mua online nha. Trong video này thì mình sẽ sử dụng nửa gói, tức là 200g bột, và mình sẽ thêm vào nửa thìa cà phê muối. Theo hướng dẫn thì mình sử dụng ở đây là 370 cho tới 400ml nước, không cần chính xác tuyệt đối nha. Mình để ngâm bột khoảng 30 đến 40 phút để cho bột ngậm nước thì tráng bánh cuốn sẽ dẻo và ngon hơn. Tiếp theo mình sẽ đi chế biến phần nhân tôm thịt của bánh cuốn. Mình sử dụng ở đây là 200g thịt heo xay, cả nạc lẫn mỡ. Tiếp theo là 100g thịt tôm mình đã bóc vỏ và làm sạch đường chỉ bên trong. Và vì là phần tôm tươi chỉ có độ giòn và ngọt thanh của thịt tôm, nên là mình sẽ sử dụng thêm ở đây là 20g tôm khô để tạo nên cái mùi hương tôm đặc trưng mà phần tôm tươi không thể có được. Ngoài ra thì mình sử dụng thêm vài củ hành khô, một ít hành lá và rau mùi ta. Lưu ý là phần nhân này mình làm đủ cho cả một gói bột bánh cuốn nha. Vì mình vẫn còn một nửa gói bột nên là hôm sau mình sẽ sử dụng nốt. Bây giờ thì mình sẽ đi ngâm phần tôm khô này trước cho mềm ra. Phần hành khô thì mình sẽ sử dụng một nửa để băm nhỏ. Mình lấy một nửa số hành băm ướp trực tiếp vào thịt. Ướp luôn gia vị bao gồm một thìa cà phê hạt nêm, nửa thìa cà phê đường, nửa thìa cà phê tiêu xay, một thìa cà phê nước mắm. Sau đó thì trộn đều. Số hành băm còn lại mình để ra đây một lát nữa sẽ sử dụng sau. Còn một nửa số hành khô thì mình sẽ thái mỏng và dọc theo thân của hành để một lát nữa làm hành phi. Đối với hành lá thì mình thái riêng phần gốc và phần thân hành ra, thái nhỏ. Gốc hành thì mình để chung với hành tím băm vừa xong. Ngoài ra còn rau mùi ta, ăn với bánh cuốn rất là hợp nha. Mình cắt khúc ra như thế này. Tiếp theo đối với phần tôm tươi thì mình không băm nhuyễn mà mình sẽ thái hạt lựu để một lát nữa ăn thì mình sẽ cảm nhận được độ giòn và tươi của tôm. Phần tôm khô bây giờ đã mềm rồi thì mình sẽ đem đi xay nhuyễn. Các bạn không có máy xay thì có thể cho vào cối giã nhỏ ra. Đó, chỉ vài giây là xong. Phần tôm khô thì có mùi rất là thơm đặc trưng của tôm. Trước khi phi hành thì mình sẽ thêm vào một chút bột bắp hoặc bột chiên giòn, thì khi chiên hành sẽ giòn ngon hơn. Phi hành thì các bạn để lửa nhỏ vừa thôi nhá, để cho hành được vàng đều và không bị cháy. Khi mà hành bắt đầu hơi vàng như vậy thì cho ra ngoài được rồi nha, vì hành sẽ còn tiếp tục chín thêm khi mà cho ra ngoài nữa. Mình thêm lại vào trong chảo 3 thìa dầu hành phi vừa xong để xào thịt, cho hành băm vào phi thơm trước. Tiếp theo thì cho phần tôm khô đã xay nhuyễn vào, đảo khoảng 30 giây trên dầu nóng. Mình đang để lửa vừa. Lúc này thì tôm khô tỏa mùi rất là thơm. Tiếp theo thì mình cho phần thịt đã ướp vào, dùng thìa dần nhỏ ra để cho thịt tơi và săn lại. Khi mà thịt đã săn và ráo thì mình cho phần tôm tươi vào. Sau đó thì đảo nhanh khoảng 1 phút để cho tôm chín tới, giữ được độ giòn và ngọt của tôm. Cuối cùng thì tắt bếp, thêm hành lá và một thìa hành phi vào, đảo đều lên là được. Đây chính là phần nhân bánh cuốn phiên bản cao cấp và ngon nhất mà mình từng làm. Cho nhân ra bát để bây giờ mình sẽ đến bước tráng bánh cuốn nha.
Phần bột đã ngâm thì mình thêm vào một thìa canh dầu hành phi và khuấy đều lên. Mình sẽ chuẩn bị ở đây một chiếc chảo chống dính và một chiếc vung kín để đậy. Mình sẽ để phần nhân và bát dầu hành phi bên cạnh, có thêm một cây quét dầu nha. Bên cạnh thì mình chuẩn bị một chiếc thớt để đổ bánh cuốn ra. Mình bọc một lớp màng bọc thực phẩm và cũng quét một lớp dầu mỏng để chống dính. Bật bếp và để lửa nhỏ liu riu thôi nha. Nếu dùng bếp từ thì sẽ để mức nhiệt khoảng mức 2, mức 3 là được. Trước khi đổ bánh thì quét một lớp dầu mỏng lên. Chờ cho chảo nóng thì khuấy đều bột và múc một thìa bột vào. Nhanh tay láng đều mặt chảo. Sau đó thì đổ phần bột thừa ra ngoài. Đậy vung lại và để khoảng 15 giây. Sau 15 giây thì mở ra kiểm tra. Nếu mà mặt bánh bị khô thì mình sẽ quét một lớp nước mỏng lên cái phần khô đó. Các bạn có bình xịt nước thì sẽ nhanh hơn. Đậy vung lại và để khoảng 10 giây nữa. Sau đó thì dùng đũa gắp bánh ra ngoài. Lúc này bánh đang rất là nóng, mình sẽ không cuốn luôn mà sẽ tráng chiếc bánh thứ hai trước. Nếu mà muốn bánh dày hơn một chút thì các bạn có thể tráng trên chảo lâu hơn. Thì ăn bánh dày hay là mỏng tùy vào sở thích của mỗi người. Bây giờ thì mình sẽ cho phần nhân vào để cuốn chiếc bánh đầu tiên nha. Mình sẽ để nhân thành một hàng như thế này, gập đôi lại, rồi sau đó thì cuốn lại thôi. Đó, vậy là xong chiếc bánh cuốn rồi nè. Nhìn rất là ngon đúng không? Tương tự làm với phần còn lại. Nếu mặt bánh khô thì mình để ý và quét nước lên là được. Chiếc bánh này thì sẽ dày hơn một chút. Số bột này sẽ cuốn được khoảng 17 đến 20 chiếc bánh, cho khoảng 2 đến 3 người ăn. Đó, nhìn rất là giống ngoài hàng luôn. Các bạn có thể quét thêm một lớp dầu ăn nếu mà muốn bánh mượt và bóng hơn. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn pha nước chấm, bao gồm 2 thìa canh nước mắm, 3 thìa canh đường, 6 thìa canh nước lọc, 1 thìa canh giấm, nửa thìa canh tương ớt và một chút hạt tiêu xay. Khuấy đều lên cho đường tan. Đây là công thức làm một bát chấm cho một người nha. Cuối cùng thì thêm vào ớt băm và một nhúm rau mùi ta băm nhỏ. Đó, vậy là xong. Khi ăn thì các bạn có thể rắc lên bánh cuốn rau mùi và hành phi tùy theo sở thích. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món bánh cuốn nhân tôm thịt bằng chảo chống dính tại nhà. Từng chiếc bánh bóng mượt, mềm dai, ngon y như ngoài hàng. Phần nhân tôm thịt thì rất là thơm và giòn ngọt của tôm, kết hợp với hành phi và rau mùi ta, chấm nước chấm chua ngọt là chuẩn bài luôn. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh nha. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.